Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau một ngày chơi với bạn cùng phòng ở nhà ma, chúng tôi mệt mỏi nên đã về trường sớm rồi. Nhưng 11 giờ rưỡi tối, điện thoại đột nhiên nhận được tin nhắn từ một số lạ. Khách hàng, nhà chúng tôi sắp tan làm rồi. Tại sao bạn vẫn chưa ra ngoài? Tôi tưởng đó là một trò đùa, không để ý. Vài phút nữa, trưởng phòng ngủ đột nhiên gửi tin nhắn cho tôi. Sao bạn vẫn chưa về? Tối nay dì nội chú kiểm tra giường. Tôi sửng sốt. Tôi đã ở trong phòng ngủ từ lâu rồi. Nhìn hộp thoại mà trưởng phòng ngủ vẫn liên tục nhập. Tôi tê liệt. Đa, bạn đâu? Sao vẫn chưa về phòng ngủ? Cả ba chúng tôi đều đã đợi bạn rất lâu rồi. Lúc chiều bạn nói muốn chúng tôi đi trước. Bạn muốn chơi thêm ở ngôi nhà ma ám. Bạn thường không phải là người sợ ma nhất sao? Tôi rõ ràng đã ở trong phòng ngủ rồi. Và những người bạn cùng phòng đã cùng tôi chơi ngôi nhà ma ám. Bây giờ cũng đang ở cùng tôi mà. Họ rửa mặt, xem tivi, bình thường cũng không khác gì. Vậy người trong điện thoại đang gửi tin nhắn cho tôi là trưởng phòng ngủ. Vậy đang ngồi đối diện với tôi, trưởng phòng ngủ nhắm mắt đắp mặt nạ là ai? Tôi mở ảnh đại diện của trưởng phòng ngủ trong điện thoại di động, kiểm tra vòng kết nối bạn bè của cô ấy. Sau khi xem nội dung và bình luận quen thuộc, tôi chắc chắn rằng WeChat này là của chính trưởng phòng ngủ. Đúng vậy, nhưng bây giờ trưởng phòng ngủ trước mặt tôi. Điện thoại di động màn hình đen đặt ở xa trên bàn, không thể gửi tin nhắn cho tôi được. Gần đây đã thay đổi điện thoại mới. Lướt video của Nhiên rõ ràng hơn rồi. Mọi người đổi mới xong cái cũ đều xử lý như thế nào? Giống như cái cũ mà tôi từng thay thế. Camera điện thoại di động, quang kéo. Tim tôi như xương sườn gãy, đập mạnh vào ngực. Giây tiếp theo đắp mặt nạ trong phòng ngủ. Dường như nhận thấy tầm nhìn của tôi, mở mắt ra, mắt nhìn thẳng vào tôi rất nhiều. Sao bạn lại nhìn tôi như vậy? Sắc mặt còn xấu như vậy. Tôi bị ảnh hưởng bởi những động tác và âm thanh bất ngờ của cô ta. Sợ quá, rơi khỏi ghế. Đồng thời, đèn trong ký túc xá cũng đột nhiên tắt. Tôi hét lên, nhưng xung quanh lại bất ngờ yên tĩnh lại. Ngay cả hai người bạn cùng phòng khác xem tivi, âm thanh chơi game cũng không còn nữa. Tôi chậm rãi ngước mắt lên, trưởng phòng ngủ và hai người bạn cùng phòng khác. Không biết khi nào, tất cả đều đứng trước mặt tôi, nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ. Dưới ánh trăng mờ, khuôn mặt của họ trông rất u ám. Da tôi tê dại, mạnh mẽ bình tĩnh mở miệng nói chuyện với họ. Nhưng bất kể tôi nói gì, không ai trả lời tôi. Họ chỉ đứng trước mặt tôi nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi không thể không đứng dậy và chạy nữa. Một đôi tay lạnh lùng đột nhiên nắm chặt cánh tay tôi. Tôi không thể thoát ra được. Ngay khi tôi nghĩ tôi thực sự muốn nói chuyện, đèn trong ký túc xá sáng lên. Xung quanh đột nhiên nổ ra một trận cười chói tai. Ha ha, trưởng phòng ngủ và hai người bạn cùng phòng khác đang chỉ vào tôi, cười. Các bạn xem tôi nói lá gan nhỏ mà. Chỉ làm Đa sợ thôi, sợ chết khiếp. Ha ha, buồn cười quá, nhưng không làm bạn đằng xuất, phải không? Bạn cùng phòng cười, cầm điện thoại di động lắc lư với tôi. Vừa rồi là tôi cầm điện thoại di động của trưởng phòng ngủ, gửi cho bạn. Màn hình đen trên bàn dài là điện thoại của tôi. Cho nên căn bản không tồn tại phòng ngủ thật hay giả. Là Trần Hạnh Hoa lấy điện thoại của trưởng phòng ngủ, cố tình gửi cho tôi những tin nhắn đó để làm tôi sợ. Tôi đứng yên tại chỗ, mặc dù cảm thấy tức giận, nhưng cảm giác lo lắng và sợ hãi đó cuối cùng đã biến mất. Hóa ra chỉ là một trò đùa. Khi tôi thở phào nhẹ nhõm, số lạ trong điện thoại lại gửi tin nhắn. Khách hàng, giờ bạn đang ở đâu? Nhân viên của chúng tôi vừa vào nhà để tìm bạn. Không thấy bạn, nhưng chúng tôi thực sự sắp tan làm rồi. Chúng tôi dựa trên GPC của điện thoại của bạn. Xác nhận rồi, bạn vẫn còn ở nhà. Đúng vậy, xin vui lòng cho chúng tôi biết vị trí cụ thể. Đừng chơi trò trốn tìm với chúng tôi nữa. Tôi giật mạnh một lúc. Sau khi nhận ra chuyện gì đang xảy ra, hơi tức giận nói với mấy bạn cùng phòng. Đùa cũng phải có độ. Gửi một lần là đủ rồi, vẫn chưa xong phải không? Những người khác nhìn tôi với vẻ mặt kỳ lạ. Bạn đang nói gì thế? Đa, chúng ta lấy điện thoại của trưởng phòng, gửi tin nhắn cho bạn một lần à? Cái gì vô tận? Vẫn giả vờ phải không? Biết tôi gan nhỏ nên muốn thử lần hai hả? Ngay khi tôi chuẩn bị vén tay áo lên và cãi nhau với họ, nhưng bỗng nhiên nhận ra một chuyện. Ngay lúc này, ba người bạn cùng phòng trước mặt tôi, không ai cầm điện thoại. Nhưng số lạ này trong điện thoại, nhưng vẫn không ngừng gửi tin cho tôi. Nói cách khác,
Số lạ trong điện thoại. Có lẽ đó không phải là trò đùa của bạn cùng phòng của tôi. Chẳng lẽ con số lạ này có thật là nhà ma không? Trong đầu tôi là một mớ hỗn độn, tạm thời không có lựa chọn, nói với bạn cùng phòng về số lạ này. Mấy bạn cùng phòng xem biểu cảm của tôi không đúng, cũng cảm thấy thất vọng. Tôi không thể đùa được. Cứ tự đi làm việc của mình đi. Đêm tôi nằm một mình trên giường, nhưng làm sao cũng không ngủ được. Trong lòng tuy muốn tin chuyện hôm nay là một trò đùa, nhưng vẫn cảm thấy có gì đó không ổn. Không, tôi nghĩ đến trong tin nhắn được gửi bởi số lạ này về tôi, GBC vẫn còn ở đây. Tôi vô tình lấy điện thoại ra kiểm tra vị trí. Trong nháy mắt, cột mốc màu xanh xuất hiện. Tôi sợ đến mức suýt ngã khỏi giường. Vị trí của tôi thực sự vẫn còn ở ngôi nhà đó. Trái tim tôi lập tức lại nhắc đến. Một cái lạnh chạy từ lòng bàn chân lên đỉnh đầu. Làm sao có thể? Trường chúng tôi cách ngôi nhà đó, cách đây mười mấy km. Bản đồ này định vị lại như thế nào có sai sót, cũng không nên là kết quả như vậy. Huống chi tôi từ vào nhà ma rồi ra về. Ký ức cùng bạn cùng phòng bắt taxi về ký túc xá, tất cả đều ở trong đầu tôi. Cái quái gì thế này? Tôi nhanh chóng đem mọi thứ nói cho tôi biết bạn thân nhất của Đồng Huyền học. Bạn thân bảo tôi ngồi chung chỗ với cô ta, lại bảo tôi quay video cho cô ấy nhìn vào môi trường ký túc xá hiện tại. Sau khi xem xong, bạn thân im lặng rất lâu mới nói nhiều. Hôm nay bạn có cảm thấy tức ngực và chóng mặt không? Tôi nghĩ rồi, đúng là có tình huống này. Ngẫu nhiên đánh cho hắn, có. Bạn biết tại sao không? Bởi vì bây giờ bạn không ở trường, cũng không có ở nhà ma, mà là bên dưới địa chỉ ở nhà ma. Tôi vừa theo dõi hơi thở của vị trí đó. Bên dưới ngôi nhà ma ám đó là một ngôi mộ nghìn năm tuổi. Người đang ở trong ngôi mộ này. Tất cả những gì bạn nhìn thấy trước mắt, tất cả đều là ảo tưởng do lão ma tạo ra cho bạn trong mơ. Nhìn thấy tin nhắn này, tôi thật sự rất lạnh. Trả lời. Vậy tôi phải làm gì bây giờ? Bạn thân trả lời rất nhanh. Bây giờ bên cạnh bạn, ngoại trừ ngày xảy ra tai nạn của bạn, những gì bạn mang theo khi ra ngoài đều là thật. Những thứ khác đều là ảo giác. Đừng bao giờ ăn bất cứ thứ gì trong ảo giác. Hắn lại gửi cho tôi một chuỗi kinh văn mà tôi đọc không hiểu. Đây là lời khấn cứu mạng. Bạn phải bắt đầu đọc xong 500 lần vào lúc 12 giờ đêm. Sau đó cúi chào trời 3 lần, có thể bảo vệ cuộc sống của bạn. Nhưng 12 giờ hôm nay đã qua rồi. Bạn chỉ có thể đợi đến ngày mai. Trong thời gian này, bạn chỉ cần nhớ, đừng tin tưởng bất cứ ai trong tưởng tượng của bạn. Đừng ăn bất cứ thứ gì trong tưởng tượng. Bị mắc kẹt trong hầm mộ trong vòng 2 ngày không ra, bạn đã phí 1 ngày rồi. Tối mai là cơ hội cuối cùng của bạn. Phải nhanh lên. Tôi đã nhớ những lời khẩn đó. Nằm trên giường nhìn xung quanh, không thể tin được mọi thứ thật như vậy. Chỉ là ảo tưởng. Từng người một sẽ thở. Bạn cùng phòng cãi nhau, không có thật. Ngay khi tôi sợ, trong khi ra sợ hãi và lo lắng tê liệt, bên tai thổi qua một cơn gió mát. Một giọng nói nhỏ giọt và khàn khàn, bên phải tôi. Đa, bạn đang nhìn gì thế? Tôi sợ quá. Tôi thấy có Trần Hạnh Hoan đang đứng cạnh giường tôi, nhìn thẳng vào mắt tôi. Ánh mắt cô ấy lạnh lẽo nhìn lên người tôi, trống rỗng và kỳ lạ. Tôi vừa định nói, hắn đột nhiên rít lên một tiếng, bảo tôi đừng nói chuyện. Sau đó đưa đầu vào tai tôi, nhẹ nhàng nói, bạn có để ý không? Sau khi trở về từ nhà, mọi người đều rất sai. Tôi chần chờ một lát, nhưng tôi nghĩ cô ta chỉ là một nhân vật trong ảo giác của tôi, chỉ có lệ nói hắn vài câu. Nhưng Trần Hạnh Hoan lại có vẻ càng gấp hơn. Hắn kéo cánh tay tôi, lên tiếng hỏi tôi, chúng ta đến nhà ma vào ngày nào? Tôi cảm thấy rất khó hiểu, nhưng vẫn là trả lời hôm qua. Nghe tôi trả lời như vậy, mắt hắn bỗng nhiên sáng lên, mặt đầy phấn khích. Chỉ để lại một câu, ngày mai bạn sẽ hiểu. Quay lưng về giường ngủ. Ngày hôm sau khi tôi thức dậy, tôi cứ xem kinh văn bạn thân gửi cho tôi, đảm bảo không có gì sai khi niệm chú vào tối nay. Trần Hạnh Hoan thấy tôi dậy sớm như vậy, biểu cảm rất vui mừng, còn mua bữa sáng để tôi cùng ăn. Tôi đói quá, nhưng nghĩ đến lời bạn thân nói, hay là lịch sự từ chối. Trần Hạnh Hoan biểu tình kỳ lạ nhìn tôi một cái, nhưng cũng không nói gì nữa. Mai đến trưa, cuối cùng tôi đã tìm thấy một nơi kỳ lạ. Trương Tiểu và một người bạn cùng phòng khác, Vương Tiểu Tuyết, vẫn đang ngủ, và dù sao cũng không thể thức dậy. Nhưng ý nghĩ về họ là những nhân vật trong ảo giác của tôi, mọi thứ dường như không còn vô lý nữa. Trần Hạnh Hoan lại lúc này đột nhiên nói một câu bên tai tôi.
Cả hai sẽ thức dậy lúc 5:35 chiều. Nghe được câu nói đột nhiên này, tôi hơi ngạc nhiên, nhưng cũng không nói gì nhiều, chỉ chăm chú xem kinh văn thôi. Sau tất cả, cho dù đó là Trần Hạnh Hoan hay hai người bạn cùng phòng khác, không phải là người thật, tôi không cần phải phí thời gian với họ. Mọi thứ ở đây thật kỳ lạ. Tôi phải quay lại ngay. Nhưng lúc 5:35 chiều, trưởng phòng ngủ và Vương Tiểu Tuyết thật sự đúng giờ tỉnh lại rồi. Họ cứng rắn ra khỏi giường, rồi đột nhiên trở nên sống động, trông rất phấn khích. Trần Hạnh Hoan liếc nhìn thần sắc của tôi, sau đó hỏi hai người kia phòng ngủ Giải Tiểu Tuyết: chúng ta đến nhà ma khi nào vậy? Hai người còn lại nhìn hắn như kẻ ngốc. Bạn bị sao thế? Tất nhiên là hôm nay. Không phải chúng ta vừa ra khỏi nhà sao? Trần Hạnh Hoan mặc kệ biểu tình sửng sốt của tôi, tiếp tục hỏi: các bạn không nhớ hôm qua chúng ta cố tình nhấc điện thoại của trưởng phòng, nhắn tin trêu đùa không? Vương Tiểu Tuyết cười rất to. Trần Hạnh Hoan: bạn chưa đến nhà ma mà sợ mất đầu óc chứ? Hôm qua chúng ta đùa khi nào? Trần Hạnh Hoan nhìn tôi, một cái nhìn như thế này bạn hiểu chưa? Trần Hạnh Hoan nói cho tôi biết, trước hôm qua, tôi cũng ở trong tình trạng giống như hai người họ. Mỗi ngày đều ngủ đến 5:35 chiều. Nhưng lần đầu tiên chúng tôi trở về từ ngôi nhà ma ám, ký ức cũng vẫn lưu lại ngày đó. Vô hạn luân hồi. Trần Hạnh Hoan nói hắn là người đầu tiên tỉnh lại. Hắn phát hiện dù thế nào hắn cũng không thể ra khỏi ký túc xá, ngay cả ra khỏi cửa ký túc xá. Những người khác trong ký túc xá nhìn thấy cô ta cũng giống như nhìn thấy không khí, hoàn toàn không để ý. Trong những ngày này, hắn liên tục dưới nhiều hình thức khác nhau cố gắng đánh thức chúng tôi, nhưng kết quả đều không đạt yêu cầu. Kể cả hôm qua, cô ta cố tình lấy điện thoại của trưởng phòng ngủ gửi tin nhắn cho tôi, tạo ra một bầu không khí kỳ lạ. Tôi thực sự, đây không chỉ là lần đầu tiên tôi dùng phương pháp này, nhưng chỉ có bạn, phản ứng hôm qua không giống mấy lần trước. Vì vậy, tôi dám đoán rằng bạn cũng đã thức dậy. Tối qua, tôi mới đặc biệt hỏi bạn sau 0 giờ. Chúng ta đi vào ngày nào? Kết quả đúng như tôi nghĩ. Hôm nay bạn cũng không ngủ đến 5:35 chiều, mà là dậy sớm. Rất nhiều. Cuối cùng tôi không còn cô đơn nữa. Hắn kích động nắm tay ta nói cho tôi biết, ông nội tôi là đế sư, cho nên tôi cũng đã bị ảnh hưởng từ khi còn nhỏ. Tình hình hiện tại của chúng tôi rất có thể là vào ngày đến nhà ma, gặp phải thứ gì đó không sạch sẽ, và thứ không sạch sẽ đó cũng theo chúng ta về rồi. Và những gì chúng ta gặp phải bây giờ, đó chính là cái gọi là ma đập tường, giữ chúng ta ở đây, dù sao cũng không ra được. Và nếu chúng ta ở đây 4749 ngày, vẫn không ra được, vậy thì hoàn toàn vô vọng rồi. Đã 40 ngày kể từ khi tôi thức dậy. Nhưng tôi chắc chắn, trước khi tôi thức dậy, chắc chúng ta bị mắc kẹt rồi nhiều ngày. Cho nên tôi cũng không chắc chúng ta còn bao nhiêu thời gian nữa. Nhưng may là bạn đã tỉnh, và tôi đã tìm thấy bạn, và khả năng giao tiếp với thế giới bên ngoài. Trong mắt hắn là thông tin không giấu được. Điện thoại của tôi có thể liên hệ với những người trong ký túc xá của chúng tôi. Cả hai đều giống nhau. Nhưng hôm qua tôi thấy bạn có gửi tin nhắn cho người khác phải không? Nếu bạn thực sự có thể liên lạc với thế giới bên ngoài, có lẽ bạn thực sự có thể ra khỏi ký túc xá này. Bạn lập tức đến làng Mã Viên Tây Cốc, tìm ông tôi. Ông có thể nhìn thấy bạn, nhất định sẽ đến cứu chúng ta. Trần Hạnh Hoan nói với tôi ông nội cô ấy không có điện thoại di động, không thể liên lạc qua thiết bị điện tử, chỉ có thể tự mình đi tìm. Tôi hoàn toàn bị mù mờ rồi. Tôi nhớ Trần Hạnh Hoan có một đệ sư già rất lợi hại. Nhưng nếu theo cách nói của Trần Hạnh Hoan, vậy thì thuyết ảo giác của bản thân tôi không còn đúng nữa. Tôi nửa tin nửa nghi ngờ nhìn Trần Hạnh Hoan. Biểu cảm chân thành của cô ấy và những gì cô ấy nói thật khó để không tin tưởng. Nhưng bạn thân tôi đã nói với tôi, đừng tin bất cứ ai trong vùng đất ảo tưởng. Nghĩ về người bạn thân mà tôi lớn lên cùng, tôi vẫn quyết định không thể nghe theo cô ta nói. Lấy cớ khéo léo từ chối Trần Hạnh Hoan. Vào Tây Cốc, mất 2 ngày. Đêm nay là cơ hội cuối cùng của tôi. Bây giờ là 8 giờ tối. Nếu bây giờ tôi đi Tây Cốc, không có cơ hội quay lại trước 12 giờ. Tôi không dám nhận. 12 giờ đêm, tôi một mình đi ra ban công trong bóng tối, cầm kinh văn bạn thân gửi tôi, cúi xuống đất, bắt đầu nhỏ giọng đọc lên. Cũng may, bởi vì tôi đã xem lại rất nhiều lần trong ngày, thêm vào khả năng ghi nhớ của tôi là được rồi. Bây giờ tôi nhắm mắt lại và niệm chú, đơn giản là không bị cản trở. 10 lần, 20 lần, 50 lần theo số lần niệm kinh tăng lên. Tôi cảm thấy rõ ràng, cảm giác khó chịu ở ngực và đau đầu dần dần giảm bớt. Thật tuyệt vời, cuối cùng tôi cũng có thể thoát ra ngay lập tức. Nhưng khi tôi đọc đến lần cuối cùng, một tiếng thét ngắt lời tôi.
Trần Hạnh Hoan vỗ vai tôi sau lưng. Sau đó mặt lộ ra sợ hãi nhìn tôi nhiều. Sao bạn lại đọc lời nguyền? Bạn đọc tiếp, ngươi sẽ hoàn toàn biến mất. Tôi đọc đến 599 lần, nhưng lại bị hắn ngắt lời ở lần cuối. Nghĩ đến việc mất đi cơ hội sống sót cuối cùng, cả người tôi tức giận. Tôi không thể nghe được cô ta đang nói gì. Mở miệng thì tức giận mắng bạn có bệnh hả? Trần Hạnh Hoan lại hoàn toàn bất động, kiểm tra toàn bộ cơ thể tôi. Được rồi, gần như là xong rồi. Sau đó sắc mặt khó coi hỏi tôi, câu kinh thánh này là ai đưa cho bạn? Người bình thường không có thứ này. Đây là lời nguyền. Lời nguyền chết chóc đọc 500 lần lúc 12 giờ sáng. Lấy thịt làm dưỡng linh, lấy linh hồn làm dưỡng chất, hy sinh toàn bộ thân thể và linh hồn. Từ đó linh hồn tan biến, không vào luân hồi, chúng tôi lớn lên cùng nhau. Chưa bao giờ có bất kỳ mâu thuẫn nào. Sao muốn hại tôi? Làm sao có thể? Tôi tức giận không chịu được. Đừng nói nhảm nữa, được không? Trần Hạnh Hoan thở dài một hơi. Sau đó hỏi tôi có phải sau khi niệm chú, bạn cảm thấy toàn thân nhẹ nhõm, ngực không còn đau nữa. Tôi sửng sốt. Làm sao hắn biết được? Trần Hạnh Hoa không nói gì, để tôi nhìn xuống. Nhưng chỉ nhìn như vậy thôi, làm tôi tê hết cả người. Toàn thân tôi như một tấm da người. Bên dưới là xương trắng lộ ra, như thể chất béo và thịt ở giữa, tất cả đều bị rút hết. Làm sao có thể như vậy? Lý do tại sao bạn cảm thấy thư giãn, đó là thời điểm lời nguyền được gửi đi. Thân thể của bạn đang được hấp thụ với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Cơ thể sắp hết rồi, con người trở nên nhẹ. Trần Hạnh Hoa mở miệng nói. May mắn thay, tôi đã phát hiện ra vào giây phút cuối cùng. Nếu không bạn sẽ chắc chắn chết nếu khấn thêm một lần. Nếu bạn thực sự muốn sống, nhất định phải trước khi mặt trời lặn vào ngày mai đi tìm ông tôi. Tôi vừa tính toán lại rồi. Ngày mai xác suất lớn, đó là ngày cuối cùng trong 7749 ngày. Đây là cơ hội cuối cùng của chúng ta.